Nếu mọi người gặp mình bây giờ thì mọi người sẽ thấy mình là một đứa rất hướng ngoại và cởi mở. Vì vậy nên có lẽ nhiều người sẽ ngạc nhiên khi biết rằng mình đã từng có khoảng thời gian có rất ít bạn. Ít bạn đến mức mà mình hay phải ngồi ăn trưa một mình ở trường ấy. Đây là câu chuyện về cách mình đã xoay chuyển đời sống xã hội của bản thân. Nếu bạn muốn biết những bí kíp nào đã giúp mình trở nên thân thiện và hòa đồng hơn thì hãy tiếp tục xem video này nhé. Nhân đây mình xin tự giới thiệu, mình là Martini và chào mừng mọi người đến với channel của mình. Mình làm video về những câu chuyện của tuổi trưởng thành với mong muốn giúp mọi người có một trải nghiệm làm người lớn mượt hơn. Hãy ủng hộ mình bằng cách smash ngay nút subscribe và follow mình trên Instagram, Facebook và TikTok. Mình sẽ để link trong phần description. Tại sao một đứa hướng ngoại như mình lại có khoảng thời gian ít bạn? Để hiểu rõ hơn về điều gì đã xảy ra thì hãy cùng mình quay trở về quá khứ, về lại lúc mình mới sang Pháp nhé. Trước tiên là một chút chi tiết ngữ cảnh để mọi người có thể hình dung ra được cuộc sống của mình lúc đó. Mình sang Pháp năm 18 tuổi để học dự bị trường lớn, tên tiếng Pháp là Classe Préparatoire aux Grandes Écoles. Hệ đại học này nổi tiếng là khó và có tính cạnh tranh cao, vì học hệ này là để chuẩn bị cho kỳ thi đầu vào của các trường kỹ sư và trường kinh doanh hàng đầu của Pháp. Mỗi kỳ thi sẽ có hàng chục ngàn thí sinh cạnh tranh với nhau, trong khi những trường thuộc top 5 sẽ chỉ nhận vài trăm thí sinh thôi. Thật sự là hồi đó mình chỉ biết có mỗi học ở lớp từ 8 giờ sáng đến 6 giờ chiều, rồi tối và cuối tuần lại lôi bài ra ôn. Mọi người hãy tưởng tượng là mình học không phải để qua môn, mà mình học là để vượt qua các thí sinh khác trong kỳ thi đầu vào của trường lớn. Hồi đó mình ở ký túc xá của trường ở ngoại ô Paris, và cứ mỗi lần bạn mình rủ mình đi chơi ở trong Paris thì mình lại từ chối với lý do là bận học. Như mọi người có thể đoán được thì sau vài ba lần mình từ chối như vậy, bạn mình cũng nản không rủ mình đi chơi nữa. Mặc dù trong thời gian đó mình bận học nên cũng không quá bận tâm, nhưng nhiều lúc mình thấy bạn mình đi chơi chụp ảnh với nhau, mình cũng hơi chạnh lòng chút vì bọn nó đi chơi mà không rủ mình. Cuối cùng thì sau 2 năm ôn thi cật lực, mình đã thi đỗ vào ngôi trường mơ ước. Nhưng đến lúc mình có nhiều thời gian rảnh hơn, muốn đi chơi thả ga với bạn bè thì mình lại không có ai để đi chơi cùng cả. Khoảng thời gian mới thi đỗ vào trường kinh doanh là một khoảng thời gian khá buồn đối với mình. Sau 2 năm chỉ biết có mỗi học thì tự dưng mình có một đống thời gian rảnh và mình không biết phải làm gì để giết thời gian cả. Cảm giác như có một khoảng trống mà mình không biết cách nào để lấp đầy vậy. Mình nhìn xung quanh thì thấy bằng cách nào đó mọi người đã biết nhau hết cả rồi, còn mình thì cứ lủi thủi một mình thôi. Mình còn nhớ như in một hôm mình đang ngồi ăn trưa một mình ở căng tin, nhìn quanh thấy mọi người ngồi ăn với nhau và những nhóm đông người cười đùa vui vẻ. Mắt mình đang bắt đầu rơm rớm nước thì tự dưng có một bạn người Đức ra ngồi đối diện mình rồi bắt đầu nói chuyện với mình. Cái khoảnh khắc đó cảm giác như một chiếc công tắc trong đầu mình vừa bị lật vậy. Tự dưng mình nhận ra rằng cái sự cô đơn mà mình đang phải trải qua nó hoàn toàn là do mình tự gây ra cho bản thân. Mình đổ lỗi việc mình lủi thủi một mình tại không ai rủ mình đi chơi, nhưng chính mình lại không bao giờ là người chủ động rủ mọi người đi chơi. Mình cứ nghĩ rằng mọi người không muốn nói chuyện với mình, nhưng chính mình lại không bao giờ là người đi bắt chuyện với người khác. Việc một bạn mình không hề quen biết ra bắt chuyện với mình và chúng mình có thể nói chuyện vui vẻ với nhau như vậy khiến cho mình nhận ra rằng kết bạn mới thật sự không khó như mình nghĩ. Mình chẳng có lý do gì để ngồi than thở của mình khi mình có thể ra nói chuyện với mọi người một cách dễ dàng như vậy. Từ hôm đó trở đi, mình quyết tâm chủ động hơn trong việc kết bạn mới. Điều đầu tiên mình làm đó là tham gia các câu lạc bộ ngoại khóa ở trường. Như mình có nhắc đến trong video Draw My Life của mình thì mình tham gia khá nhiều câu lạc bộ khác nhau, gồm có câu lạc bộ tài chính, câu lạc bộ bóng chày, câu lạc bộ điện ảnh, và mình thậm chí còn sáng lập câu lạc bộ của riêng mình về quan hệ quốc tế. Hãy tìm những người có cùng sở thích hay học tập và làm việc trong cùng ngành với bạn. Bạn sẽ có nhiều điểm chung với họ và việc bắt chuyện và kết bạn với họ sẽ trở nên dễ hơn. Ngoài ra, trong thời gian mình học cao học thì mình có làm thêm ở 2 công ty khởi nghiệp và mình cũng tích cực kết nối với các anh, chị, bạn làm startup bằng cách tham gia các event về khởi nghiệp và các diễn đàn về khởi nghiệp trên Facebook và Slack. D'accélérer maintenant le décollage. Scale up, comme on dit en bon français. Parce que demain... Nếu bạn điên hơn một chút thì bạn có thể bắt chuyện với mọi người một cách ngẫu nhiên giống như mình. Mình hay nhắn tin cho các startupper trên LinkedIn rủ họ uống cà phê qua mạng với mình. Hồi học cao học mình cũng hay chọn một nhóm ngẫu nhiên rồi ngồi xuống ăn cùng bàn với họ ở căng tin, giống như bạn người Đức từng làm với mình ấy. Lần đầu tiên làm như vậy thì chắc chắn bạn sẽ run, nhưng sau vài lần bạn sẽ vượt qua được nỗi sợ hãi và cuộc sống của bạn sẽ trở nên cực kỳ thú vị luôn. Ngược lại, nếu có ai đó bạn không quen tự dưng bắt chuyện với bạn thì hãy thử nói chuyện với họ xem sao. Nếu như sau khi nói chuyện bạn thấy không hợp thì thôi, không mất gì cả mà.
Hãy giữ một tâm trí cởi mở vì đừng quên rằng bạn thân nhất của bạn cũng đã từng là một người xa lạ. Mình cũng bắt đầu lên kế hoạch đi chơi nhiều hơn. Khi mình muốn gặp gỡ bạn bè thì mình sẽ là người chủ động rủ mọi người đi chơi thay vì ngồi đợi mọi người rủ mình đi. Những người bạn từ thời cấp 3 của mình, những bạn mà hay rủ mình đi chơi hồi mình còn học dự bị, thực ra là các bạn ý vẫn ở đây từ trước đến nay mà. Chẳng qua là mình không nỗ lực giao lưu với các bạn ý thôi. Đây là event mình tổ chức năm 2019 nhân dịp sinh nhật của mình. Phần mô tả tạm dịch là tiệc sinh nhật 23 tuổi của mình. Dù bạn muốn đến ăn mừng sinh nhật mình hay bạn chưa có kế hoạch gì vào tối thứ Bảy thì hãy đến cạn ly với mình nhé. Và đừng quên mang theo bạn của bạn nữa. Mình mời tận 80 người đến dự tiệc sinh nhật của mình và cuối cùng thì có khoảng 20 bạn đến. Có bạn thì chỉ ghé qua 15-20 phút thôi, còn có bạn thì mang theo cả hội bạn cùng lớp đến chung vui. Cuối cùng thì hôm đó mình quẩy với mọi người đến tận 3 giờ đêm. Khi bạn là người chủ động rủ mọi người đi chơi thì bạn phải học cách đối mặt với sự từ chối. Mọi người không thể lúc nào cũng rảnh hay hứng thú đi chơi cả, và bạn không nên coi đó như một sự công kích cá nhân. Song song với việc vươn ra kết thêm bạn mới thì mình cũng rất chú tâm đến việc duy trì những mối quan hệ sẵn có. Có nhiều biến động có thể xảy ra trong tuổi trưởng thành, ví dụ như bạn tốt nghiệp đại học, bạn đổi công ty hay thậm chí là bạn chuyển sang sinh sống tại một thành phố mới. Những sự thay đổi này có thể khiến bạn mất liên lạc với những người bạn của mình. Vậy nên nếu ai đó thật sự quan trọng với bạn thì bạn phải nỗ lực giữ liên lạc với họ. Ví dụ như cứ 2-3 tuần thì mình lại gọi điện buôn chuyện với anh bạn đồng nghiệp cũ của mình ở Pháp, mặc dù bây giờ mình đã chuyển sang Anh để làm việc và sinh sống. Hay mình có chị bạn này quen từ hồi ở Việt Nam. Khi chúng mình ở Paris thì chúng mình hay đi ăn với nhau và sang nhà nhau chơi. Bây giờ thì mình ở Anh, còn chị ấy thì sẽ sang Luxembourg làm việc, nhưng chúng mình vẫn hay nhắn tin và gọi điện buôn chuyện với nhau. Nếu bạn mới chuyển đến một thành phố mới, hãy thử tìm xem trong số những người bạn quen có ai đang ở thành phố đó không và kết nối với họ. Có thể đó là bạn học cùng cấp 3 hay đồng nghiệp cũ của bạn. Mấy năm rồi các bạn chưa nói chuyện với nhau cũng được. Đây là cách dễ nhất để kết bạn mới ở một thành phố xa lạ. Martini của hiện tại là một người rất sẵn sàng kết thêm bạn mới, nhưng cũng đồng thời rất trân trọng những người bạn đang có của mình và nỗ lực để duy trì những mối quan hệ đó. Mình mong rằng câu chuyện của mình sẽ truyền cảm hứng cho những ai đang cô đơn để vươn ra khỏi vùng thoải mái của bản thân và kết thêm thật nhiều bạn mới. Mình biết rằng đi bước đầu tiên rất đáng sợ, nhưng tin mình đi, những gì bạn sẽ trải nghiệm sau đó sẽ hoàn toàn xứng đáng. Nếu bạn còn bất kỳ câu hỏi gì thì hãy comment ở bên dưới. Còn nếu bạn cảm thấy video này hữu ích thì hãy thả tim và subscribe để cho mình động lực làm thêm nhiều video giống như thế này. Và cuối cùng thì đừng quên follow mình trên Instagram, Facebook và TikTok, mình sẽ để tên ở đây. Hẹn gặp lại mọi người vào video tiếp theo của mình. Bye bye! Đưa em đi qua thăng trầm.